Kính chào quý vị và các bạn, rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình Khám phá bếp Việt. Duy Bình rất hy vọng rằng thông qua chương trình này thì quý vị khán giả đang xem truyền hình có thể tự tay mình thực hiện những món ăn Việt Nam đơn giản nhưng vô cùng ngon và bổ ích. Và xin giới thiệu đến quý vị khách mời đặc biệt cũng khá là quen thuộc đối với gian bếp của Khám phá bếp Việt ngày hôm nay. Xin chào thầy ạ. Xin giới thiệu đến quý vị là thầy Nguyễn Quốc Y, là hiệu trưởng của trường dạy nghề ẩm thực Nespe. Chào em, chào khán giả. Thầy ơi, trong chương trình lần trước thì chúng ta đã cùng đến với lại một món phở có thể nói là rất là hấp dẫn và mang một cái hương vị đặc trưng truyền thống của ẩm thực Việt Nam. Không biết là trong chương trình lần này thì thầy sẽ giới thiệu tiếp món gì ạ? Thầy muốn giới thiệu món nổi tiếng thứ hai, đó là bún bò Huế. Hôm nay chúng ta sẽ được ăn bún bò Huế ạ? Đúng vậy. Phải công nhận là bún bò Huế hiện tại bây giờ rất là nổi tiếng chỉ sau món phở thôi đúng không thầy? Không còn chỉ có ở những người ở khu vực miền Trung thôi mà cả miền Bắc lẫn miền Nam đều đang rất là yêu thích cái món này. Đúng rồi, đây là món bún bò Huế, phải nói là người Hà Nội cũng rất thích và các vùng miền Bắc và tất nhiên là miền Trung và cả người Sài Gòn chúng ta. Dạ, và thú thật với thầy là em cũng rất là yêu thích món bún bò Huế, cho nên là bây giờ chắc là mình hãy bắt tay vào làm ngay ha thầy ha. Rồi, thành phần chính là xương ống bò ha. Dạ. Và đặc biệt bún bò Huế thì nó có hợp với lại cái bắp bò ha, các bạn mua bắp bò. Dạ, bắp là bò, nạm. bắp bò và nạm. Dạ. Ngoài ra thì mình bỏ bò viên vào ha. Dạ. Và nó sẽ có cái là chả Huế. Rồi để mà ướp vào trong cái mùi hương trong bún bò Huế thì nó không thể nào thiếu sả, khóm để cho cái nước nó thanh và nó thơm hơn. Dạ vâng. Và chúng ta sẽ dùng sa tế ha, sa tế. Và trong bún bò Huế thì không thể nào thiếu là mắm ruốc các bạn, mắm ruốc Huế. Và chúng ta có màu điều ha, tức là từ hạt điều á chúng ta thắng ra thì nó có màu vàng. Bún bò Huế nó có màu vàng thì nó hấp dẫn hơn. Dạ. Và gia vị để nêm á, thì cũng như lần trước thì không dùng bột ngọt và sẽ là đường phèn, bột nêm, muối và nước mắm. Dạ vâng. Và rau chúng ta sẽ dùng là rau muống bào ha, là rau chuối bào, giá. Và rau thơm nó sẽ là húng quế và húng cây, rau răm và hành tây. Dạ. Chúng ta sẽ cắt ra và cho vào. Hôm nay thì sẽ hướng dẫn là các bạn nấu 2 lít nước dùng cho 5 tô, đông 2 lít nước. Ta sẽ là hầm khoảng 1,5 tiếng. Dạ. Chúng ta không quên là mắm ruốc ha. Thầy sẽ nấu mắm ruốc rồi. Thì mắm ruốc mình sẽ cho vào cái nồi khác. Không cho chung vào cái nồi. Đúng rồi, nồi để chúng ta hầm xương ha. Thế thì cho khoảng nửa lít nước ha, mình khuấy ra để rồi sau đó mình đun lên. Thì mục tiêu để mình nấu ra thì để cho nó bớt cái mùi mắm đi ha. Và tùy các bạn muốn cái mùi bún bò nó mùi mắm nó nhiều ít là do chúng ta nấu lâu hay không. Thầy ơi, đối với những người mà không quen với lại cái mùi mắm ruốc thì mình có thể có những cái giải pháp nào không thầy ha? Nghe bún bò Huế thì ai cũng nghĩ là nó rất thôi mùi mắm ha. Dạ. Thì cũng có cách, tức là tại vì bún bò Huế thì nó không thể nào thiếu vị mắm. Dạ. Cần cái vị của nước mắm ruốc, đó là cái vị đặc biệt của cái bún bò Huế. Dạ. Thì bằng cách là mình nấu lâu hơn, nấu để cho nó bay cái mùi đi. Dạ. Và chúng ta để cho nó lắng xuống sau khi nấu. Dạ. Để cho lấy nước trong. Lâu là trong vòng khoảng bao lâu hả thầy? Từ khi sôi á mình có thể là 15 đến 20 phút. 15 đến 20 phút. Và bây giờ mình trong khi chờ ha, chúng ta sẽ chuẩn bị những cái giống như phở thì chúng ta sẽ phân biệt là hương và vị ha. Dạ. Đối với trong bún bò Huế thì nó sẽ có cái mùi sả là một ha. Sả và sa tế. Dạ. Thế và khóm khóm thì nó làm cho cái vị nó thanh và nó cũng khử bớt mùi mắm ruốc. Thì sả các bạn sẽ đập ra ha. Xong mình cột lại để trên bỏ chút là mình cho vào cái nồi nước lèo. Cái này là cũng để cho tô bún bò Huế của mình có một cái hương vị riêng đúng không ạ? Đúng rồi. Khóm thì mình cắt nhỏ vậy ha, mình nhỏ vào mình cho vào trong cái nồi nước lèo. Rồi sau đó thì chúng ta cân gia vị ha. Mình sẽ cho vào là muối là 15 g. 15 g bột nêm ha. 15 g bột nêm. Rồi đường mình cho là 30 g. 10 g nước mắm. Dạ. Và cái sa tế này ha, các bạn cho vào là 15 g. Dạ. 15 g sa tế. Và đừng quên là có cái màu điều ha. Cái màu sắc của điều á thì mình có thể 20 đến 30 g. Dạ. Đấy, chúng ta để sẵn ha. Chút là hầm xong cái nồi xương và thịt bò thì mình sẽ cho sả và khóm trước, sau đó là mình nấu lên rồi khoảng 15 phút thì mình sẽ nêm gia vị. Dạ. Mình sẽ cắt chanh ha, cắt chanh để khi ăn á chúng ta sẽ có thể là cho chanh vào trong tô bún bò ha. Dạ. Cắt chanh bỏ hột ra đúng không ạ? Bỏ hạt ra. Dạ. Ớt này thì mình có nên chọn loại ớt như thế nào không hả thầy?
ớt sừng hoặc là ớt hiểm được ha. Rồi ngoài ra thì mình sẽ chuẩn bị cái gà hành tây và rau răm. Dạ. Đó, mình cắt mỏng vậy ha. Dạ. Rau răm thì các bạn cắt đừng có nhỏ quá ha. Có thể nói là hiện nay thì mỗi gia đình Việt Nam thì đều rất là thích cái món bún bò Huế này, cho nên là cũng rất là hay là tự mua những nguyên liệu về nấu. Nhưng mà để mà có được cái mùi vị đặc trưng và ngon thì không phải là nhà nào cũng làm được. Thầy có thể chia sẻ cái bí quyết hoặc là cái yếu tố nào để có thể tạo nên một cái tô bún bò Huế thật là ngon không hả thầy? Bún bò Huế thì thường các bạn nấu nó bị vướng cái là cái nồi bún bò Huế nó bị đục nước. Thứ hai là hôi mùi mắm quá, đó là cái mùi mắm nó và nguyên liệu thường các bạn nấu thì nó không được tươi. Dạ. Thành ra cái nước bún bò Huế nó không có thanh. Dạ. Và thứ tư nữa là thường mình nêm không có chuẩn, đôi lúc nó đậm quá hoặc là ngọt quá thì nó mất cái đúng cái hương vị của bún bò Huế. Rồi sau khi mình hầm xong ha thì mình sẽ lấy xương và thịt ra rắc ra. Thì chuẩn bị cái thau nước mình lạnh cũng bỏ vào nước lạnh đúng không ạ? Mình rửa cho nó sạch. Và mình có thể để mình cho nó sạch nữa thì mình lấy cái vợt mình lọc lọc cho cái nước nó trong hơn. Rồi cái mắm ruốc á, sau khi mình nấu á, nó lắng xuống rồi á thì mình sẽ lấy cái nước trong nước trong mình cho đổ vào. Và mình nhớ là cộng hai thứ này là khoảng 2 lít. Cho sả mình đã đập dập á và khóm vào ha. Và chúng ta nấu khoảng 15 phút thì sau đó thì mình sẽ nêm gia vị vào. Ở trong khi thời gian chờ 15 phút ha thì mình sẽ cắt thịt ra. Đây, Khi mà mình đi mua thịt bò thì mình sẽ chọn phần bắp bò đúng không thầy? Cái bún bò thì nó hợp với bắp bắp. Và có thể là mình có nạm gầu ha. Nạm gầu, vâng. Sau 15 phút mình sẽ nêm vào cái chén gia vị hồi nãy chúng ta đã chuẩn bị rồi ha, đã chuẩn bị rồi đó ha. Đây là chén bí quyết riêng của thầy đây ạ. Đây thì cứ đong định lượng đúng cái công thức á thì chúng ta sẽ có cái nồi bún bò rất là thơm và ngon. Cái màu ra nhìn rất là hấp dẫn rồi. Rồi cái bún bò là mình dùng cái cọng bún lớn ha. Tại vì bún bò nó hơi mặn, hơi đậm, thành ra là mình dùng bún lớn á, ăn nó sẽ tốt hơn. Đây cũng như trụng thì mình sẽ tráng tô cho nó nóng. Nhớ là ráo nước ha, ráo nước. Trụng này cho bún sôi sẽ ăn ngon hơn đúng không thầy? Đúng rồi. Bây giờ mình cho thịt vào ha. Rồi sau đó mình múc nước lèo ha, cho nó có cái màu vàng rất là đẹp ha. Và thường á bún bò Huế thì người ta ăn với có rau sống. Thành ra mình cho nước nhiều một chút xíu ha, cho hành và rau răm vào ha. Đấy, vậy là xong ha. Thì chúng ta có thể dùng thử ha. Rồi mời em ha. Dạ vâng ạ. Chắc là em sẽ xin thử miếng nước trước. Nước rất là ngọt và có cả cái mùi mắm nhưng nó lại không bị dậy mùi quá đúng không thầy? Đúng rồi. Nước lèo rất là trong ha. Dạ đúng rồi, nước lèo rất là trong. Và cái độ nước béo cũng vừa phải vừa đủ nữa ạ. Đúng rồi, tùy mình sẽ múc điều chỉnh theo cái người ăn ha. Khi dùng người ta có thể cho thêm sa tế hoặc là rau ha, rau kèm theo. Bún và thịt rất là mềm và đặc biệt là thịt bò cái phần bắp nó vừa nạc vừa mỡ nên rất là ngon, rất là hấp dẫn. Em đã từng đi ăn bún bò Huế ở rất là nhiều các quán khác nhưng mà sao hôm nay cái vị nó có đặc trưng riêng và rất là ấn tượng ạ. Có lẽ là sau món phở thì món này sẽ là món thứ hai mà em rất là hâm mộ thầy Thi. Đó thì chúng ta tuân thủ theo cái nguyên tắc về chế biến món ăn, tức là nguyên liệu tươi và nấu của chúng ta cũng đơn giản thôi. Và cũng rất hy vọng rằng là với những cái bí quyết mà thầy vừa chia sẻ thì những quý vị khán giả đang xem truyền hình cũng có thể thực hiện được một tô bún bò Huế rất là ngon như thế này ạ. Một lần nữa thì xin cảm ơn thầy đã dành thời gian đến với khám phá bếp Việt ngày hôm nay.
Rồi, chào em, chào khán giả. Quý vị và các bạn thân mến, đến đây thì thời lượng dành cho khám phá bếp Việt cũng đã không còn nữa. Như Bình rất tiếc phải nói lời chào tạm biệt các bạn và xin hẹn gặp lại các bạn vào chương trình lần sau.